Nam Việt sang mây mờ che lối cũ, ta mang theo mất lệnh của phú vương. Bước chân vào thành lo lòng tự nhủ chỉ là kịch thôi, sao lòng lại thiết tha. Gặp ánh mắt em trong veo làn nước biếc, ta quên mình đến để trộm lấy vật nước nhà. Chẳng nghi ngại chi thiếp trao người tất cả, bí mật nó thân sợi lấy mong kiếm quy. Chàng là chồng là bầu trời cao cả, Có đâu ngờ sau lưng là vực thẳm mịt mờ. lông ông trắng rơi giữa rừng già hoang lạnh, Thiếp vẫn tin chàng đợi dấu ngựa chân phi. Ta nợ em một kiếp yêu chân thành, nhưng nợ cha một mật lệnh thong qua. thiếp nợ cha một cõi bờ xanh ngắt, vì ngây thơ trao bí mật cuộc thần. Máu đổ xuống hoa ngọc trai biến Thầm hằn nghìn năm theo sóng vô bạc đầu. Giếng nước ấy soi bóng hình kẻ phản bội, hãy soi lòng người vĩnh viễn lạc mất nhau. kẻ ngồi sau lưng chính là giặc đó. Tiếng mắng của thần này tiếng xé lòng ta. Tìm thấy em rồi chỉ còn là xác lạnh nọ thân cầm tay, sao tim lại nát tan. Cha vung kiếm trời đất như đổ lệ lông ngộng trắng rơi, trắng xóa một màu tàn. Ta lao mình xuống Giếng sâu sâu thẳm để tìm lại em giữa hư ảo mây ngàn. máu đổ xuống hoa ngọc trai biển thẳm, hận nghìn năm theo sóng vô bạc tầng. Máu đổ xuống hoa ngọc trai biển thẳm, Hận nghìn năm theo sóng vô bạc đầu. Giếng nước ấy soi bóng hình kẻ phản bội, hãy soi lòng người vĩnh viễn lạc mất nhau. Ngọc trai kia mang về xưa nước giếng, sẽ thấy sáng ngày một mối tình đau. miêu trầu. Trọng thủy tan vào sóng sâu. Bài hát vừa rồi là tiếng lòng của Mỹ Châu, người đã phải trả cái giá quá đắt cho sự ngây thơ của chính mình. Nhưng bạn biết không, trong thế giới hiện đại, mỗi ngày
Có thể chúng ta đều đang vô tình để lại những dấu vết hớ hênh, khiến cho những nỗ lực của chính mình bị lung lay mà không hề hay biết. Chào các bạn, mình là Khanh, một Project Manager. Ở tập 1, chúng ta đã cùng đánh thức bản sắc và nội lực từ dòng máu lạc hồng. Nếu bạn chưa xem, hãy quay lại để tìm hiểu về bộ vi xử lý cực mạnh mà cha ông đã để lại trong DNA của chính mình. Nhưng có một thực tế trong quản trị, nội lực càng mạnh mà thiếu sự tỉnh táo, cái giá phải trả đôi khi là sự hối tiếc. Tại sao một đế chế Âu Lạc hùng mạnh, sở hữu nỏ thần, lại có thể sụp đổ chỉ trong một đêm? Câu trả lời không nằm ở sức mạnh của đối thủ, mà là ở một lỗ hổng mang tên sự thiếu hụt ranh giới. Mỹ Châu Trọng Thủy không chỉ là câu chuyện về tình yêu bi kịch, đó là bài học kinh điển về sự chia sẻ quá đà, những giá trị cốt lõi. Hãy nhìn vào 3 tình huống mất lẫy nỏ đời thường này, xem bạn có vô tình bỏ quên chính mình hay không. Nỏ thần công sở. Bạn dốc hết ruột gan chia sẻ bí kíp cho đồng nghiệp vì nể nang. Kết quả, họ thăng tiến trên chức xám của bạn, còn bạn dần mất đi tiếng nói trong tim. Sự tử tế trong công việc là một món quà, nhưng nếu không có ranh giới, nó lại trở thành một sự thỏa hiệp. Bạn có đang nhầm lẫn giữa việc giúp đỡ đồng nghiệp và việc tự tước đi cơ hội của chính mình. Nỏ thần ý tưởng. Bạn hào hứng chia sẻ về kế hoạch tâm huyết khi nó chưa kịp hình thành. Vài tháng sau, bạn thấy ý tưởng đó thành công, nhưng trong tay người khác. Một ý tưởng chưa hình thành giống như một mầm cây non. Nó cần sự tĩnh lặng để bén rễ trước khi đón gió bão. Đừng vội vàng phơi bày nó dưới ánh sáng gắt của sự kỳ vọng từ người khác. Nỏ thần ranh giới. Bạn giao hết tiền tiết kiệm cho người thân vay. Nói cách khác, quyền tự quyết tài chính cho người thân vì tin nhau. Đến khi có biến cố, bạn nhận ra mình không còn đường lui vì đã đánh mất quyền tự chủ từ lâu. Tin tưởng là một sự lựa chọn, nhưng tự chủ là bản năng sinh tồn. Trong bất kỳ mối quan hệ nào, thiết lập ranh giới rõ ràng không phải là bức tường ngăn cách, mà là cánh cửa bảo vệ sự bình yên cho cả hai bên. Là một project manager, mình hiểu bảo mật và quản trị rủi ro là sống còn. Đừng để sự vô tư của mình vô tình tạo ra những kẽ hở cho những rắc rối không đáng có. Video này không dạy bạn cách sống đa nghi, mà để cùng bạn thiết lập một bức tường lửa, firewall cho tâm hồn và sự nghiệp, để bạn có thể yêu hết sức, tin hết mình, nhưng vẫn luôn là người làm chủ chiếc lẫy nỏ của cuộc đời mình. Đừng để sự vô tư biến những nỗ lực của bản thân thành con số 0. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Bài học thứ nhất. Đừng phơi bày hết ruột gan ngay lần đầu gặp gỡ. Mỹ Châu yêu Trọng Thủy, đó là tình cảm thật. Nhưng sai lầm của cô ấy là nghĩ, đã yêu thì không được giấu nhau gì cả. Các bạn mới đi làm cũng vậy, thường rất nhiệt huyết và chân thành. Nhưng hãy nhớ, công sở không phải là một gia đình. Bạn khoe với đồng nghiệp mức lương đều được cao hơn mặt bằng chung. Bạn tâm sự với chị đồng nghiệp thân thiết về việc bạn định nhảy việc hay bạn không thích sếp. Bạn đem hết những bí kíp riêng mà bạn mất bao công sức mới học được để chỉ cho người khác vì sợ bị nói là giấu nghề. Kết quả là gì? Mức lương của bạn trở thành tâm điểm của sự đố kỵ. Những lời tâm sự của bạn biến thành vũ khí để người khác hạ bệ bạn. Bạn cho đi tất cả và rồi nhận ra mình không còn giá trị nào khác biệt cả. Bài học rút ra là hãy chân thành nhưng đừng trần trụi. Giữ lại cho mình một khoảng lặng, một bí mật, một chiếc nỏ thần của riêng bạn để bảo vệ chính mình. Bài học thứ hai. Chiếc lông ngỗng và những vết dấu sai lầm. Mỹ Châu rắc lông ngỗng để Trọng Thủy tìm mình. Cô ấy nghĩ đó là đường về nhà, nhưng thực chất đó là đường dẫn dắt vào nhà. Trong cuộc sống, mọi hành động hớ hênh của bạn đều là một chiếc lông ngỗng để lại cho đối thủ. Một email viết thiếu chuyên nghiệp khi đang nóng giận. Một status than thở về công ty trên mạng xã hội. Một lần hứa vượng khi chưa chắc chắn làm được. Những vết dấu này tưởng như nhỏ nhặt, nhưng khi có biến, chúng sẽ là bằng chứng chống lại bạn. Đừng để sự vô tư của mình trở thành công cụ để người khác bắt bài và dồn bạn vào thế bí. Bài học thứ ba. Đừng để nỏ thần bị tráo khi bạn đang ngủ quên. An Dương Vương mất nước vì ông quá tự tin vào vũ khí mình đang có. Ông nghĩ mình giỏi rồi, mình đã có nỏ thần, ai làm gì được mình. Nhiều bạn trẻ sau khi tốt nghiệp loại giỏi,
hoặc vào được một công ty lớn thường nảy sinh tâm lý ngủ quên trên chiến thắng. Bạn ngừng học hỏi, bạn bớt trau dồi, bạn nghĩ tấm bằng kia là nỏ thần bảo mệnh cả đời. Nhưng thế giới ngoài kia là những trọng thủy, triệu đà, cực kỳ nhạy bén. Nếu bạn không update bản thân mỗi ngày, năng lực của bạn sẽ bị đánh tráo bởi sự lỗi thời. Đến lúc những cơn khủng hoảng hay sa thải gõ cửa, bạn mới nhận ra mình chỉ đang cầm một chiếc nỏ rỗng. Vậy phải làm sao để trở thành một Mỹ Châu tỉnh táo? Chúng ta phải làm gì đây? Tin người 7 phần, giữ lại 3 phần cho mình. Không phải là sống đa nghi, mà là sống có ranh giới. Đừng cho ai biết toàn bộ mật mã cuộc đời bạn nếu như họ chưa chứng minh được họ xứng đáng. Học cách quan sát trước khi chia sẻ. Ở môi trường mới, hãy lắng nghe nhiều hơn là nói. Đừng vội vàng mở lòng khi chưa biết ai là bạn, ai là trọng thủy. Luôn có đường lui cho bản thân. Đừng bao giờ đặt hết trứng vào một giỏ, dù là trong tình yêu hay trong công việc. Hãy luôn giữ cho mình một khoản tích lũy, một kỹ năng độc lập, để nếu nỏ thần có mất, bạn vẫn đủ sức đứng vững trên đôi chân mình. Bi kịch của mẹ Châu là bài học đắt giá về việc niềm tin đặt sai chỗ. Mong rằng sau tập này, các bạn sẽ luôn giữ cho mình một trái tim ấm nóng nhưng một cái đầu lạnh. Hãy cứ yêu, cứ tin, nhưng đừng bao giờ quên mang theo lẫy nỏ của sự tỉnh táo nhé. Đừng đợi cho đến khi thấy lông ngỗng trắng xóa mặt đường rồi mới hối hận. Hãy bắt đầu thiết lập ranh giới cho chính mình ngay từ những lời từ chối khéo léo, từ những kế hoạch dự phòng thực tế mà mình vừa chia sẻ. Trước khi khép lại tập hôm nay, mình có một câu hỏi dành cho các bạn. Nếu có một chiếc nỏ thần trong đời thật mà bạn nhất định không bao giờ để ai chạm vào thì đó sẽ là gì? Hãy comment và chia sẻ bên dưới nhé. Mình sẽ trực tiếp đọc và chia sẻ cùng các bạn. Đừng quên nhấn subscribe và chuông thông báo để không bỏ lỡ những bản cập nhật tiếp theo cho hệ điều hành của chính mình. Ở tập sau, chúng ta sẽ bước sang một chương mới đầy quyết liệt và rực rỡ khi ranh giới phải được bảo vệ bằng hành động. Mình là Khanh, một Project Manager của hành trình hệ điều hành Lạc Hồng. Chào tạm biệt và chúc các bạn một tuần mới đầy bản lĩnh.